attached to the main waste stack. So basically it's what we call a double stack solution, because by adding this ventilation we are improving also the performance of our system. Theo cái tiêu chuẩn EN 12056 thì nó có hai cái biện pháp để thông hơi. Cái biện pháp cổ truyền ấy, thì người ta dùng một cái quan E để cho cái E nó ở bên trên cùng để nó thoát ra ngoài, và cái biện pháp thứ hai ấy, thì nó dùng cái gọi là cái ống thông hơi, nên cái này nó gọi là cái double stack, nó dùng thêm một cái ống thông hơi song song. Okay, please. And if we take a look at the performances according to the type of connection, so if we have a T branch or a 45-degree branch or a swept branch or a ball branch, we have different values of maximum flow rate that we can drain inside the pipes. And just to show you, for example, for 110 vertical pipe with a primary ventilation and a T branch, we have 4 liters per second. A T branch is mainly used when you want to contain the noise. So this is a solution useful for hotels, for example. Theo cái gọi là cái primary ventilation ấy, thì ở đây nó có cái fitting khác nhau. Ở cái cột thứ nhất đó là cái T và cái cột thứ hai người ta sử dụng cái Y. Thì ví dụ như mình đã thấy là cái với cái giả sử cái đường kính 110 ấy, thì cái vận tốc dòng chảy của nó đạt cái T nó khoảng 4 lít trên giây. Yeah, please. With the secondary ventilation, the double stack solution, we improved the ventilation, so we also improve the capacity of our stack. For example, for 110 diameter pipe, you can see that we can increase the flow rate from 4 to 5.6. So we are increasing the maximum flow rate. In addition, we have a second stack. So we have 110 vertical stack with a 75 ventilation stack. So with the double stack solution, we can increase the flow rate, but with the addition of one stack. Cái giải pháp secondary ventilation đó, tức là cái hai ống á, thì nó sẽ làm tăng, bạn thấy là nó tăng cái lưu lượng dòng chảy. Ví dụ như cũng là cái đường kính 110, lúc trước theo cái giải pháp một ống là nó 4.4 lít, thì cái giải pháp double stack này nó sẽ có tăng lên được là 5.6, nhưng mà để 5.6 lít trên giây. Nhưng mà để mà đạt được cái này, người ta phải có thêm một ống phụ, ống là khoảng đường kính 75 ở bên cạnh nhá. Một cái điểm nữa lúc nãy mình chưa có dịch ấy, thì thực ra anh Paulo anh cũng muốn nói rằng giữa cái hai cái option, một là dùng T và hai là dùng cái Y ấy, thì đối với cái T thì cái dòng chảy nó sẽ chậm hơn, nhưng mà cái về cái giảm âm thì nó sẽ đạt tốt hơn. Còn đối với dùng cái Y thì cái dòng chảy thoát nó nhanh hơn, nhưng mà về cái giảm âm thì nó sẽ không bằng cái T. Yeah, please. But with the secondary ventilation, we are not solving the problem of the pressure at the lower levels, because even if we are adding a secondary stack, we are not solving any issue at the bottom of the stack, because there, when we have the flow goes down, we have a very high pressure. And so usually with high-rise building, what you have is that you have another stack doubling in the lower levels, because you have the main stack, the vent stack, and then a stack doubling to solve the pressure that is going down in the main stack. In this way, we are not going to damage the siphons at the lower levels, but it means that we are adding an additional stack. Tuy vậy thì cái giải pháp gọi là double stack đó, dùng hai ống á, thì nó vẫn có cái tồn tại là khi mà cái hiện tượng gọi là sulfuric, khi mà cái chất thải nó đổ từ trên nước, nó đổ từ trên nóc xuống trên tầng xuống, thì nó sẽ gây ra hiện tượng áp suất ngược nó, và cái áp suất ngược này nó sẽ đẩy ngược cái không khí air vào trong cái phòng vệ sinh, cái nhà, trong cái khu vực sinh hoạt. Đấy, thì nó làm cạn cái nước ở trong cái siphon, cái trap của mình, và nó sẽ, thì do vậy nên người ta cũng vẫn phải thiết kế thêm các cái đường ống phụ ở cái khu vực bên dưới. And here is
we start to have some issues because we have a lot of pipes in our system. And so we can start to talk about the ventilation branch fitting solution to make a comparison. And we start by making a comparison between a traditional solution and the ventilation branch fitting solution. First of all, as we've seen in a traditional solution, we have a big diameter stack that for high flow rates, we need 160, 200, and so on, with a venting stack, dedicated double stack solution. And we have branches with a very small flexibility of connection, because maximum you can have a double branch with 2 connections. But with the ventilation branch fitting solution, we can propose a single stack solution. So we don't have the venting stack anymore, because we can delete completely that pipe. Thanks to what? To a special fitting with up to 6 connections that allows to have a very high flow rate, a very high balance of pressure, and so on. And we are going to see very quickly in this slide how. Ngoài cái vấn đề tồn tại của cái hệ thống double stack á, là nó có cần phải có cái cấu trúc phức tạp ở bên dưới cùng á, thì nó sẽ thứ nhất là cái đường kính của ống nó cũng phải đòi hỏi lớn hơn và nó có thêm cái hai cái trục đứng, thay vì hai cái trục đứng phải thêm trục đứng. Ngoài ra thì nó cũng sẽ có phát sinh thêm các cái phụ kiện, và cái việc lắp đặt nó thiết kế nó cũng sẽ kém linh hoạt hơn. Thì người ta sẽ do vậy nên để người ta có cái giải pháp đưa ra cái giải pháp mà VVF, nó gọi là ventilation fan giải pháp ấy, thì nó chỉ dùng duy nhất một cái trục thôi, và cái đường kính nó nhỏ hơn, một trục đứng đường kính nó nhỏ hơn, và cái fitting ấy, nó sử dụng cái fitting ventilation brand này, nó cho phép có thể kết nối lên đến 6 cái connection, 6 cái connection. Here, please. Okay. So what we can propose with the ventilation branch fitting? A single stack solution that merge together the drainage and ventilation system in one pipe only. So we have only one stack and not a double stack solution anymore. We can propose a fitting with a simple design that you can use in all the kind of different buildings that you have. So hotels, apartment, towers, without any limits. It's a fitting that even if you are pushing to a very high level the flow rate, there is no clogging risk. And we will see at the end of the presentation a video showing it. And then we can provide you a fitting with very high performances, because we can ensure an excellent ventilation, keeping low the pressure values, but at the same time having a very high discharge flow rate. Với cái ventilation brand này ấy, thì nó chỉ cần duy nhất một cái thiết bị của một cái đường ống thôi, cho cả cái thoát và cả thông hơi. Đó. Và cho nên cái này nó thiết kế nó là một cái loại thiết kế rất là đơn giản, và có thể cho phép chỉ một cái thiết bị này cho phép áp dụng cho tất cả các loại chương trình. Và cái này nó có tính chất an toàn là vì nó không có xảy ra cái hiện tượng clogging, tức là tắc ấy. Lát nữa mình sẽ có video để mình show rằng nó sẽ xử lý được cái hiện tượng tắc kẹt. Và cái performance nó tăng cao, cái performance ở cái chỗ thứ nhất là cái khả năng về thoát hơi nó rất là tốt, và đồng thời thì nó giảm cái áp suất của cái bên trong cái đường ống, và đồng thời nó lại tăng được cái lưu lượng dòng chảy. Let's see other advantages of the ventilation branch fitting. It's very easy to install. It's a fitting, so you don't need any particular tools. You just have to insert the fitting inside the pipes, like all the other push-fit fittings on the market. You have less structural interferences and a great design flexibility, because you have a fitting with 6 connections that you can use to connect all the pipes everywhere. And of course, you can see that by using the ventilation branch fitting, you are removing one of the stack, the ventilation stack. And hence, you can also reduce the space occupied by the pipe inside the shaft itself. And we can see here an example from the section of view, from the plan view, sorry,
of the waste system, that by removing one of the steps, we are reducing the space occupied by the pipes. Đối với cái ventilation fan này thì nó rất là dễ dàng lắp đặt, nó sử dụng cái hệ thống hút phích lắp đặt cực dễ dàng, và cái cấu trúc của nó đơn giản hơn, nó không có bị giống như là chồng chéo hay là gì đó như nhau. Và cái này chính nhờ vậy nó tạo ra một cái khả năng nó rất là linh hoạt cho vấn đề thiết kế. Và nó giảm cái không gian cho người ta chỉ dùng. Nó có tới 6 có thể kết nối một cái thiết bị, nó có phụ kiện, nó có thể kết nối 6 thiết bị, và nó chỉ sử dụng một cái đường ống thôi, một cái đường ống trục thôi. Hello. Yeah. Yes. So this connector can apply for like a two big pipe for the water closet, and I see there some small hole for other device like a floor check, right? Yeah, for example, let's go back to the image. Yeah, the finger has 6 connections, okay? And you can open the connection that you need, okay? Because the fitting is closed in the beginning. And you just need to open the exit that you need and weld the socket on it, okay? The 3 upper connections are 110 connections for the water closet, for example. And then below you have a 3 connection of 75 millimeters. So you can decide whether to connect everything in one branch and then goes inside one of the exits, or keep separated the water closet from the other sanitary ware. And then maybe by using a trap, a floor drain trap, to connect that branch to the 75 exit. It's very flexible. You can decide what you want according to the situation that you have. You don't have limit in this case. You can use all the exits, only 1, 2, it doesn't matter. You can open the exit that you need. Can we just use only one connection for one? You can also use only one connection if you want, by joining everything together. It's not a problem. Yes. You can open all the connection or using only one. It's up to you. The fitting itself is very flexible from this point of view, and you can connect everything or just one, or keep separated soil waste from the gray water. It doesn't matter. It's up to you. You can use all the exits that you want. And for this subject, for the wing hotel, we demo the design just to connect all 2 WC all together in one single stack. That's the goal. So it's absolutely designed upon how is your option. Yeah. Yes. Do you need any more explanation, Mr. Any more question, Mr. Bing? No, but the size we use for the floor drain is a bit smaller than the connector, so we have to got an adapter, because the piping size currently is we use 50. Yeah, it's not a problem. You can use a reducer from 35 to 50. Yeah. But Bing, we're not going to. We will also connect. Let's say 50 connect to the 75. And 75 connect to 110, and we need only 1 by 110 connect to the fitting. We can do that also. Yeah. So it's just depend on how the decision for the Okay. And sorry. This I think just on the floor trap and rain water should be connect with the T-tap before connect to BPF. That's better. It's one of the solution. Yeah, one of the solution like this. And nhưng mà thường thì các cái thoát nước
cho lavabo và thoát sàn ấy, cũng như thoát cái sàn của cái tắm ấy, thì là mình nên đấu vào cái T-chap trước. Tức là cái T-chap thì nó có một cái đầu ra là 75, còn tất là 3 cái đầu vào là 50, thì mình đấu vào đấy. Thứ nhất là T-chap nó ngăn mùi, có tác dụng ngăn mùi nữa. Thì khi mình đấu vào cái VBF mình đấu vào đúng cái đầu 75 thì rất là, đấy là một cái giải pháp là hợp lý nhất. Nói chung là cái này nó cho rất nhiều option, mình thậm chí mình có thể đấu vừa nhà vệ sinh cả nhà bếp vào một cái này vẫn ok, không có gì cả. Cái đó hoàn toàn, tức là nó cho maximum là 6 cái đầu ra, còn thực sự là việc mình kết nối nào nó hoàn toàn là do mình thôi. Okay. Yeah. Okay, I think. Hello, can I share the screen? Paulo, can Yes? you allow me to share my screen? Very quick one. Yes, don't worry. You can go. Feel free to share the screen. Are you seeing my screen? Not yet. Now is loading. Yes, now yes. You can see the screen. Okay. So we can you can see there are 2 room L rooms connect to one stack, right? One Yes. stack pie, and we can apply it here. Because are you seeing mine? Yes, we can see everything. What's your question, Mr. Bean? No question, but I think it can apply in this area. I think we have a demo design for this with 2 WC, it going one step. Yeah. If you want, after at the end of the presentation, we can show you a couple of solutions that we apply on the Winkotel example. Just to show you Thank you. the So can flexibility. we go quickly on this, and we can see what the proposal for our Wing Hotel. Okay. Yeah. Thank you. Sure. Sorry, Mr. Bean, just to recap, we prepared some material to show you for these issues, but it's better to finish the presentation because we want to be sure you to understand exactly why we follow the situation. Okay? Okay, thank you. Okay, we were here. Yeah. Yeah. Okay, I had to skip forward to where we were. Okay, so other advantages, for example, are also the less pipe quantity and the time and cost savings, because of course, since you are using less pipes and fittings, of course, you can also save time of installation and hence also cost for the installation. Cái lợi ích tiếp theo là cái ống nó sẽ giảm cái khối lượng ống và đồng thời nó cũng giảm cái thời gian và cái chi phí lắp đặt. Yes. And by using the ventilation branch fitting, since you are reducing the pipe quantity and fitting quantity, and our product, you can have the Singapore Green Building certificate on our product. So it's also a green building solution. Bản thân cái giải pháp VVF này nó là một cái giải pháp xanh, và qua Advancer cũng có cái sản phẩm xanh, có chứng nhận xanh cho cái này luôn. Sản phẩm xanh luôn, có chứng nhận xanh của Green Bureau của Singapore. Here, please. On the market, we are not the only one having this kind of fitting. There are other brands that has the same fitting with their names and so on, but they all producing it in HDP, in weldable HDP, which is the traditional solution for this kind of fitting. But as Valsir, we are the only one producing the fitting also in polypropylene with the additives of the mineral fillers in order to achieve some soundproofing performance. For example, we have it in our Triplus, in our Silere, in our Blackfire, and we can cover all our product range with this kind of fitting. And we are the only one having it in polypropylene. Thực ra trên thị trường thì cũng cái giải pháp này không phải chỉ riêng Bình Văn Sơ áp dụng, có nhiều cái hãng có cái giải pháp này.
Nhưng mà thường thì các hãng người ta làm là bằng cái HDPE, nhưng mà Valsir là gần như là một cái đơn vị duy nhất mà offer rất nhiều những cái option, những cái giải pháp bao gồm có cái HDPE. Ngoài ra thì cũng có cái về cái dòng PP low noise, mà cái low noise nó có nhiều cái option. Ví dụ cái tree pass nó là cái option về xanh, cái Sealer nó là option mà về 12 decibel, cái Sealer nó là 6 decibel, và cái Blackfire thì nó là 16 decibel, nhưng nó đặc biệt là chống cháy luôn, cho nên nó có nhiều cái option cho mình tùy theo nhu cầu. Yeah, please. Okay, so let's see how does it work, because we've seen what it is, some advantages, but how does it work? There are three main components. The first one is the deviation chamber. Okay, is this offset that every floor automatically reduces the velocity of the falling waste. It means that we are reducing also the pressure of the discharge stack, because we slow down the flow at every floor. Cái này nó có mấy cái thành phần. Thành phần thứ nhất nó gọi là cái deviation chamber. Thì cái này nó có giúp làm giảm cái vận tốc của cái dòng chảy. Yeah. Nó giống, nó có tác dụng như một cái giảm tốc, Yeah. The second component is the mixing chamber. Okay, as you can see, the mixing chamber, the place where the flow from the vertical stack and from the branch is mixed, is below the level of the connection. In this way, the two flows are mixing when they are both directioned straight down in the pipe. And so there is no risk of turbulence and issue with the flow coming from the branch, because the flow is already directioned straight down and is mixing with a flow that is directioned straight down. And so we don't have a problem of the influence between the two flows. And as you can see, the connection is a 90-degree connection. It means that the flow coming from the branches is very slow. And so we can contain the noise and also the vibration, and so the problem of pressure in this level. Cái thành phần thứ hai nó gọi là mixing chamber. Thì cái này ấy, nó sẽ cho phép là mix hai cái dòng chảy đứng và dòng chảy ngang vào với nhau, nhưng mà nó ở trong cái trạng thái là nó cùng hướng, thì nó sẽ không là bị conflict với nhau. Đấy, thì chính cái này nó cũng sẽ làm giảm cái chấn động và nó làm giảm cái độ ồn. Nó khác với nó, tức là cái dòng chảy đứng và dòng chảy ngang nó mix, nhưng mà nó mix ở trạng thái là nó đi cùng hướng với nhau. Okay, please. The last component is the internal valve. Is this wall that, first of all, prevent the flow from the branches to hit the flow from the vertical stack. But at the same time, it creates this aperture, this little hole that allows a circulation of the air at every floor. And so we have at every floor a pressure balance and a proper ventilation. And this is why we can remove the dedicated double stack, because at every floor we have a rebalance of the pressure, and so we can contain the problems. Cái thành phần thứ ba nó gọi là cái aperture, tức là cái này nó là một cái giống như một cái hole á, thì nó sẽ giúp thông giữa cái air nó đi từ cái nhánh ngang và nhánh đứng nó thoát ra ngoài, nó cân đối cái đó, và nhờ cái này nên mình sẽ không cần phải có thêm một cái ống thông hơi phụ nữa. Yeah, Okay, so basically with the ventilation branch fitting from Valsir, we merge together the conventional ventilation stack with the main wave stack. And so with one fitting, we can do what two stacks are doing in a traditional solution. And so we can remove completely a lot of pipes from our shaft, from our project. Thì như vậy thì đây là cái tổng hợp của mỗi cái ventilation branch, thì nó cho phép mình kết nối hai cái nhánh ngang, cái dòng chảy ngang và dòng chảy đứng, cái thông hơi nó vào trong một cái thiết bị, và nhờ vậy nó sẽ giúp cho chúng ta đạt được cái mục tiêu là giảm
cái trục đứng và cái đường ống cũng như cái không gian kia. So if you remember, these were the values that we've seen in the beginning. So with a primary ventilation, a waste stack of 100 diameter, nominal diameter, which is 110 external diameter, we have 4 liters per second or 5.2 according to the type of branch. With a secondary ventilation, we have 2 stacks, one with a square branch we can reach 5.6 and with the other branch 7.3. But by using the ventilation branch fitting, we have 1 stack only, and the maximum flow rate capacity of the stack is 13 liters per second. So we can improve a lot the waste, the flow rate of our waste system. Đó thì cái đây là cái bảng so sánh nó nhắc lại như lúc nãy là chúng ta biết rằng là với cái phương pháp gọi là primary ventilation plan có một ống thì với cái T nó được vận chất dòng chảy là khoảng 4 lít và với cái dạng nhánh Y thì nó khoảng 5,2 lít. Còn cái secondary là cái hai ống thì cũng là đường kính 100 thì nó có thể tăng được lên 5,6 và 7,3. Tuy nhiên với cái ventilation plan thì cũng với đường kính 110 nó cho phép hai ống nó cho phép là maximum là lên 13 lít trên giây. Cái vận tốc nó tăng lên. Maybe talking about flow rate is not so easy understandable. So let's convert these values of flow rate in number of typical apartments. For a primary ventilation, we can put up to 16 typical apartments if you are using a 45-degree branch. For the secondary ventilation, we can almost double this value and reaching 31 typical apartments. But with the ventilation branch fitting, we can push our system even to 100 typical apartments connected together in the same stack. Người ta nói theo một cái hướng khác là nó tính về cái typical apartment. Thì ví dụ như ở đây một cái typical apartment ở bên dưới họ ghi chú nó gồm có một cái sink, một cái dishwasher, một cái wash basin, một cái bathtub, một cái washing machine, rồi WC, rồi một cái bidet, rồi đó một cái typical apartment như vậy. Thì nếu như dùng cái hệ ventilation primary ventilation plan nó 100 thì cái nếu mà dùng cái nhánh Y nó có thể maximum lên được 16 cái typical apartment. Còn nếu mà dùng cái hệ mà secondary hai ống thì nó lên được maximum là 31. Nhưng nếu chúng ta sử dụng cái ventilation plan thì nó cho phép lên tới 100. But while we are talking about apartment, because in a traditional solution, the maximum length of the branch should be 4 meters. But with the ventilation branch fitting, we can push this length up to 6 meters if we have the WC, the water closet, connected. But we can put this length even up to 8 meters if we don't have the water closet connected. And it means that we can maybe reach also the kitchens of our typical apartment. Tại sao người ta lại đề cập tới cái apartment? Bởi vì ở đây là ví dụ như nếu như mà chúng ta sử dụng cái gọi là cái thì ở đây cái đối với cái thiết bị cái VBF system thì nếu như mà mình sử dụng là gọi là gì cái ở bên trên Paulo. So above design we have we can reach to 6 meters. So yeah, it means with the water closet connected, yes. With the water closet connected to the same branch, the maximum length is 6 meters. Okay. If you don't have the water closet connected, you can see you can understand. Yes, tức là nếu như mà mình chỉ sử dụng là một cái sử dụng đúng một cái gọi một cái conduction thì nó cho phép ra tới 6, nó vươn ra cái khoảng cách là 6 mét bề ngang. Nhưng mà nếu mà mình sử dụng hai cái conduction khác nhau thì nó cho phép mình vươn ra cái bề chiều ngang là khoảng chừng 8 mét. Có nghĩa là gì? Mình có thể sử dụng một cái ventilation plan này vừa cho một cái WC mà vẫn có thể sử dụng luôn cho một cái washing machine hay cái bếp ở khu vực xa bên đó mà không cần thêm chỉ cần một cái bếp. And if you realize the ventilation of our branch, we can push this distance even up to 20 meters. So you can see that we realize the ventilation loop
in our branch, and so we can even push up to 20 meters our length and distance from the stack. And this can solve a lot of problems in some particular situation. Và với cái giải pháp này ấy, thì nó cũng cho phép là mình có thể vươn xa ra cái phạm vi là khoảng tối đa là 20 mét bề ngang. Thì cái này ấy, nó giải quyết rất nhiều những cái tình huống đặc biệt, rất nhiều cái tình huống đặc biệt. 20 mét bề ngang. Okay, please. And I don't know what happened. Stuck. The presentation is stuck. I'm going to reshare the screen. Wait a second. For an unknown reason, it was stuck. Okay. Cái này cũng hay, cái chỗ này nhiều khi nó có một cái xa nó phải, nếu mà không là mình phải làm nguyên một cái trục đứng từ trên xuống dưới. Okay, so we were here. Please. Great. Okay. Yeah, please. I don't know why it's not moving the presentation. For no reason. Sto a posto? Come te l'apro io? Sorry for speaking Italian. Just Okay, maybe now it's working. Let's see. Isn't working. Okay. Let's see if it's works. Not going to the next Just close and reopen again. Yes, I'm closing and reopening. And apologize for this interruption. Usually it's not happening. Sorry mọi người, cái này nó không có thường xuyên xảy ra nhưng mà yeah, apologize for accident. If you want to, Here it is. Let's see if now see if it it's works. working. I really don't know why I'm not loading the next slide. Mấy nói ta mấy bên nhà RFR với lại CPC 4 tư vấn thì đang là đầu tư cho một cái tư này chỗ Win của Kajima của Nhật, của Indochina Capital của Mỹ, nó làm chuỗi một theo.
Apologize for this interruption. Now it looks like it's working fine, and I'm truly sorry for this inconvenience. We wanted to give you a coffee break. So. Yeah, it was a small coffee break. And okay, the only thing that you have to pay attention is the pressure at the lower level, because we still have to solve this potential issue. And for this reason, the only attention that you have to do is to realize what is called pressure relief loop at the lower level. So it's just these 2 meters per 2 meters connection at the lower level, in order to avoid that the pressure that is going up at the bottom of the stack is going to create a problem here in the lower level. So this is only the one floor, huh? Yeah, only the last floor, and it concerns only the last floor. Cái giải pháp này á, nó tức là lúc nãy anh em nhìn thấy ở cái giải pháp double stack á, thì nó vẫn có ở cái tầng cuối cùng người ta phải xử lý rất là nhiều cái ống nhánh phụ và nhánh vượt lên á. Thì cái VBF nó vẫn chưa phải là triệt để được toàn bộ cái này, nó vẫn còn một cái đòi hỏi nhỏ nữa là ở cái tầng cuối cùng, nhưng mà chỉ duy nhất một tầng cuối cùng thôi chứ. Đó, là mình vẫn phải lắp thêm một cái nhánh phụ để cho cái việc khi mà cái khí nó từ trên xuống thì nó có thể quay ngược, vẫn còn nó có thể có đó, nhưng mà rất là ít. Yeah, please. So that's the option thông thường. Yeah. Okay. To test the performances of the ventilation branch fitting, we realized this test rig in our laboratory. So we simulated a tower by using this system with only 4 floors, where we connected a lot of sanitary fixtures in order to simulate a flow rate even higher of 13 liters per second. And it was composed of 6 flushing cisterns of 6 liters and 2 flushing cisterns with a direct flush, in order to increase a lot the flow rate at every floor. And then in the lower level we had the wash basin with a trap to verify the pressure in the lower level of our system. Cái thử nghiệm đây là một cái thử nghiệm để đánh giá cái performance của cái hệ thống này, thì người ta có làm cái thử nghiệm, người ta kết nối nhiều cái tầng, nhiều cái thiết bị tới khác nhau, tới tối đa 6 thiết bị ở tầng trên cùng. Cái nhau này người ta làm test. Yeah, please. And so we verify what happened in the lower level thanks to a camera on the tracks here. And so we can see 2 videos. In the first one, this one is about the double stack solution, so the one on the left, and this one is with the ventilation branch fitting solution. As you can see, the level of the water before the flush is above this white tape. And so we are flushing the very high flow rate, and we can see a variation here of the level of the pressure, and some of the water has been stolen by the unbalance of pressure in the system. And when the system calms down, you can see that we have lost some water. As a matter of fact, the level is now below the white tape. We did the same on the other side with the ventilation branch fitting. The level of the water is here below the white tape, but the variation of pressure is minimum, and so is the loss of water. As you can see, when the system cools down, the level of the water is still at the level of the white tape. Cái này là người ta đo lường cái mình gọi là cái con thỏ đó, thì ở cái phía bên phải của màn hình nhé là sử dụng cái hệ thống ventilation brand thông thường. Thì khi mà mình xả nước một cái thì cái nó đẩy và cái nước nó làm mất nước. Thì sau một lần xả là lúc trước khi xả thì cái nước nó ở cái mức bên trên của cái băng giải băng màu trắng, sau khi xả nó xuống bên dưới. Còn đối với bên trái, cái màn hình bên trái là
nó cho cái hệ thống ventilation vent á, thì sau một lần xả thì nó vẫn có hiện tượng sulfuric nhưng mà nó rất là ít hơn và cái lượng nước của nó gần như nó còn nguyên. So it happens that with high flow rate, there is a reduction of this water, and with the traditional double stack solution, we've lost 22 millimeters. 22 millimeters is almost the half of the requested water seal in a trap that, according to the EN 12056 in the part 2, should be at least of 5 centimeters. So we have lost almost half of this water seal. With the ventilation branch fitting, despite having this high flow rate, we lost only 5 millimeters with just a few, with just a very low value. So we don't have any kind of problem, even in the lower level, at this high flow rate. Cái này là cái so sánh đấy ở bên trái cũng vậy, ở bên phải màn hình đó là người ta đo cái lượng nước mà nó bị mất ấy, ở cái tầng khu vực bên dưới ấy, là mỗi một lần xả là nó mất tới 22 mm, tức là khoảng 44%. Thì mất 2 mm, thì cái này nó có thể xảy ra hiện tượng là cái lượng nước nó giảm xuống dưới mức 5 cm so với cái yêu cầu. Còn đối với bên phía bên cái hình ảnh bên phải màn hình ấy, là sử dụng cái VPF ấy, thì mỗi một lần xả như vậy nó chỉ mất có 5 mm thôi, nó chỉ mất khoảng 10 lần, tức là mất 1/4 so với dưới 1/4 so với cái phương pháp thông thường. Another test that we did, because it was requested by the PUB, which is with the PUB from Singapore, which is the administration for the plumbing application in Singapore, to receive the Singapore Green Building. They asked us to test that there is no risk of clogging using our ventilation branch fitting. And to do so, we flashed something very strange inside our system. So as you can see here, there is a colleague of me flashing a t-shirt inside the water closet. And so we are going to see the video. As you can see, my colleague is flashing the t-shirt. And the t-shirt is being flashed without any problem, because there is no risk of clogging even if you are flashing a t-shirt. But you should not flashing a t-shirt inside the water closet, but though we tested that there is no risk even with this kind of material inside the pipe. Just to show a zoom of it, you can see the high speed, the high flow inside the pipe, even if there is a t-shirt inside. Cái này là một cái test cái thứ hai, người ta test về cái gọi là để cái khả năng thông, tức là không bị tắc ấy. Thì người ta sử dụng cái nguyên một cái áo phông người ta thả từ bên trên xuống đấy, nhưng mà trong cái màn hình là anh em thấy là nó vẫn là thông suốt, nó không có xảy ra hiện tượng tắc. Thì cái test này nó là người ta làm thực hiện theo cái yêu cầu của bên chính phủ bên Singapore, ở Singapore yêu cầu cái test này. Can you show again the videos? Sure. I see it's not clear like last time you do here. Đó, mọi người nhìn thấy cái anh ở bên trên đó, anh ấy bỏ thẳng nguyên một cái áo phông đó, mà anh ấy xả nước. Đó, thì cái áo phông nó chạy qua cái vẫn chạy qua và nó xuống dưới, cái nó không bị tắc. Cái tốc độ chạy rất là cao, không có bị tắc. Không có bị tắc. Okay. Yeah. So, just to sum up in a nutshell, in a couple of words, what is the VBF solution and which are the advantages? With VBF solution of Valsir, you can use a fitting that it removes the double stack of a traditional situation. And so hence you can reduce the stack quantity, the pipe and fitting quantity, but also due to the high performances, you can also reduce the size of the pipe in the vertical stack. And by doing so, you are reducing the working time. So you are reducing the time for the installation of the whole system. And so the contractor can finish the realization of the plumbing system sooner.
but you also reducing the bracketing because you have less pipe, and so even more reducing the time. But by using less pipe, you're also reducing the weight of the pipe and fitting. And this is one of the requests of some green building application. Ok. Mình tóm tắt lại các cái lợi ích của cái hệ thống VBF system. Thì bằng cái việc ứng dụng cái hệ thống VBF này, chúng ta sẽ đạt được mấy cái mục đích. Một hiệu quả, một là chúng ta giảm được cái số lượng cái stack, cái trục đứng. Cái thứ hai là chúng ta giảm được cái số lượng của cái ống và cái phụ kiện. Và cái thứ ba nữa là chúng ta giảm được cái size của cái ống và cái phụ kiện. Rồi, và nhờ cái việc giảm này thì cũng đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ giảm được cái thời gian làm việc. Chúng ta sẽ giảm được cái số lượng bracketing, cái cùm và cái support. Đồng thời chúng ta sẽ giảm được cái số lượng pipe, cái hao hụt về cái pipe ống và cái phụ kiện nó sẽ giảm hơn. Thì cái việc giảm cái thời gian của cái lắp đặt nó không chỉ là nó sẽ giúp cho cái nhà thầu mình hoàn thành cái công việc nó sớm hơn cái tiến độ, và nó đồng thời ngoài cái chuyện nó giảm cái chi phí thì nó đồng thời còn giảm cái nguồn nhân lực cho cái nhà thầu và đáp ứng tiến độ sớm hơn. Vâng, anh Trung ơi. Thực ra thì mình cũng đi mất khoảng 1 tiếng đồng hồ là cũng nói về cái hệ thống này, cái lợi ích của nó, mọi người cũng nhìn tương đối là ổn. Thế thì anh có thể đi nhanh về cái cụ thể về cái wing ấy, bởi vì anyway thì cái lợi ích anh em nhìn thấy có thể là cái nhiều nhất ấy là cái tiết kiệm được cái đường ống và cái kết nối, giảm cái không gian kết nối nếu sử dụng cái biện pháp này ở trong cái trục riser của khách sạn Wing, mà trong ở cái trục riser nó phục vụ cho hai cái phòng khách sạn liên kề nhau, cái trục ở giữa thì vâng. Đây mình cái sắp hết rồi, cái slide này là cái slide tóm tắt lại và sau đó họ chỉ đưa ra một cái so sánh ngắn thôi với cái reference, và cái sau đó là chuyển ngay sang cái phần thiết kế. Thì chắc là anh sẽ bảo các anh sẽ đi nhanh cái phần này chút xíu nhé. Paulo, just go fast for the summarization. Okay, no problem. I can go fast. Is almost Summarization. You can see there is the other advantage is the optimization of the technical shop. It means that you can increase the living area and sell more surface of your building while increasing the flow performances, having an acoustic solution without having to lag the pipe, and you don't have risk of bad smell because you can ensure the seal of the trap and at the same time having a green building solution. So this is the last piece of the presentation. Thì đồng thời cái này mình sẽ giảm được cái không gian của cái trục kỹ thuật mà mình tăng cái không gian sinh hoạt ra, và mình tăng cái performance của cái hệ thống và tăng cái tính năng cách âm và giảm cái rủi ro là cái khí nó có thể đẩy vào trong cái khu vực không gian, và cái này nó là một giải pháp green. Okay, Paulo, please. Just go some one just go for one comparisons, one simple comparison. Okay, no problem. And let me find. Go first. I think you just stay in the just work for the. Okay, I think yeah, we go direct to this. That's good. Yeah, and for the study case and for the reference, you can send to them through the by the PDF file is okay. Yes. Okay, no problem. And as Mr. Tungo requested, we are going to show you a very quick comparison. Because this is the solution of the Wing Hotel, of one of the Wing hotels, and with a double stack solution. Because as you can see, we have for every bathroom, for every toilet, his own pipe and 4 stack inside the shaft. So this is the traditional solution for this kind of building. And the stack are 110, but according to the height of the building, of course, it can be bigger due to the flooring that you have inside the pipes. And so we can see from the upper view the configuration of the pipes
and also that in the shaft we have a lot of vertical stuff. And this, of course, requires a lot of time and a lot of material also. Ok, thì đây là anh ấy đang vẽ lại một cái design cho cái WC, hai cái WC ở cái Win Hotel của mình nhé. Mình sẽ chia sẻ cái thiết kế cho anh ở ngoài, hình như là cái này Trần Đạo Tuấn nhỉ, cái này của Trần Phú, Trần Phú đó thì cái này Trần Hưng Đạo thì cũng gần giống nhau anh ạ. ok thì nó 2WC thì mình sẽ dùng 4 ống, mình 4 ống nhỉ. Nào ok. Yeah, Paulo, please. Okay, so to show you the flexibility of the VBF system, we try to design 3 possible solutions. And this one is the first solution that we decided to use. As you can see, we simulated the configuration of the double stack solution. And so we keep divided the 2 bathrooms, and we connect everything at the VBF coming from the side. Okay? So we are simulating almost the configuration of the double stack solution. But you can already see from the 3D view and from the sectional view that we have 1 stack only. And so we remove completely 3 stacks. And so we reduced a lot the material that you need for this type of installation, and ensuring at the same time a proper connection to the vertical stack. Ở đây thì cái này là option là cái demo thứ nhất mà họ demo, thì cái này nó dùng cái VBF fitting ấy, thì nó connect 2 cái nhà vệ sinh lại với nhau, và như vậy thay vì 4 cái stack thì chúng ta chỉ cần chúng ta giảm rất là nhiều ống một kiện. Okay, Paulo, I think next option. Okay, no problem. Yeah. Then we did another solution. And this solution is still using 1 VBF in the middle, but we decided to connect together the bathroom, okay, in 1 pipe only. And so we connect the 2 back-to-back toilets in the VBF using 2 entrances. The one of 110 above and one of the 75 below. By doing so, you can already see from the plan view that we reduce a lot the space occupied by the pipes in the shaft. So all this space in your bathroom is free, and you can use it for other systems, or you can even remove it. So you can see that we improved a lot the configuration of the system. But though the connection to the VBF is in the middle, so maybe it's not something suitable all the time. It's up to you, but you can see that the configuration is very flexible because we decided to use 2 entrances, and so we can move one of the pipes below in order to connect our branches to the stack. Người ta demo một cái giải pháp thứ hai thì trong cái giải pháp này người ta sẽ sử dụng 2 cái connection, một cái connection ở bên trên và cái connection ở bên dưới. Thì ở đây người ta sẽ connect 2 cái nhà vệ sinh đi vào một cái trục vào cái VBF. Thì ở cái option này ấy, các anh em nhìn thấy là nó không chỉ giảm về cái ống vào không phụ kiện, nhưng mà nó cho chúng ta một cái giảm cái không gian á, cái phần mà đánh màu đỏ dưới, tức là nó cho mình cái maximum cái không gian của cái kỹ thuật, mà mình có thể đưa các cái thiết bị phụ vào đây, hoặc mình có thể bỏ đi như thế nào đó để mình tận dụng, mình có thể đưa các thiết bị khác vào khu vực này. Thì nó cho mình cái không gian rất là lớn trong cái option thứ hai. Yeah. And so, just to show you the flexibility of the system, we realize even a third option, a third solution. But in this way, you can see that the configuration can be a very high number according to what you need, because you have 6 possible connections. And so in this case, we decide, yes, to connect the pipes of the bathroom together, but keeping them separated with the connection of the VBF. So we use one of the side entrances for one bathroom and the middle entrance for the other bathroom. You can see that we still reduce a lot
the shaft area occupied by the pipes. It means that you can do whatever you want with this area, with other systems, water supply, HVAC, and so on. And of course, it's up to you to decide which solution is the best. In this case, we connected everything in one pipe and then use two engines. But if you want, you can keep also the pipe separated, because you can see that the flexibility of the ventilation branch fitting is very high, because with one fitting only, you can decide the configuration that you want. Thì do đó là người ta không biết là cái thực trạng ở công trường như thế nào, cho nên là vì có thể là cái option mà mình đưa tất cả vào giữa đó thì không biết là mình có không bên dự án mình có thực hiện được, có phù hợp để thực hiện hay không, thì người ta đưa ra một cái option đưa cái VBF nó sang một bên đó, thì thay vì cái option lúc nãy là người ta sử dụng hai cái nhánh trên và nhánh dưới, nhánh giữa, thì cái option này người ta sử dụng một nhánh giữa và một nhánh bên cạnh đó, thì người ta dịch sang bên trên đó, thì các anh em thấy là nó nguyên một cái khu vực bên phải á, là cái không gian nó được free ra đó. Thì ở đây người ta muốn nói một vấn đề là thực ra mỗi một cái công trình nó có một cái khả năng ứng dụng khác nhau, nhưng mà ở đây cái VBF ấy, nó cho chúng ta rất nhiều cái option tùy theo cái thực trạng của công trình để chúng ta có thể quyết định, hoặc là chúng ta dùng cái nhánh nào đó, để chúng ta sẽ tối ưu cái hiệu quả cho cái công trình đấy. Thì ví dụ như cái option này thì anh em mình thấy rằng là có thể có một cái học kỹ thuật ở bên phải nó có thể được remove, và như vậy nếu như mình remove cái đó thì mình cái bức tường đó mình cũng bỏ đi, mình cũng tiết kiệm được, mình vừa tiết kiệm được không gian, mình vừa tiết kiệm được cái nguồn điện đó. Anyway, có ai cần Bình, anh vừa thấy Bình vô không biết là cái người ta đưa ba cái option đấy, thì đây là option thứ ba, cái option thứ hai lúc nãy thì anh có xem em có cái option 2 thì thường là không khả thi, bởi vì thông thường ấy về mặt kết cấu ấy nó sẽ có những cái ở giữa hai phòng nó thường có cái tường bê tông để nó sau đó là có một cái dầm nhỏ khoảng 200 nó chạy thẳng nó xuyên qua cái riser để nó đi ra, nó kết nối cái đấy với, kể cả không thì nó kéo cáp dưỡng lực thì nó cũng phải kéo thẳng ra đến cái trục lõi thang. Nên là cái option 2 thì thường nó không khả thi, bởi vì nó đây là anh nhìn trên cái mặt bằng, em có thể share lại cho anh xem. So can you off the screen and I can share my screen? Yeah, sure, no problem. Cái ý của Văn Sơ ở đây họ muốn chia sẻ là cái VBF này nó có thể cho chúng ta rất nhiều cái linh hoạt về cái ứng dụng, để chúng ta tùy theo cái mình quyết định là đối với công trình mình sẽ sử dụng cái đường connection theo ở khu vị trí nào, hay là 1 hoặc 2 hoặc 3 hoặc như thế nào đó là cho nó phù hợp. Anh có nhìn thấy không? Rồi bây giờ thấy rồi. Đây là thực tế thì cái này nó vẫn phải là cái dầm này. Thường là như thế. Hoặc là cái cáp dưỡng lực nó phải đi xuyên qua đây để nó căng cáp, thì nó kéo cái cáp nó không để né hai cái này thì nó phải xuyên qua đây, và nó cáp vẫn chạy ở hai bên này. Cho nên là cái phương án đấy ấy, từ phương án 3 em nghĩ là hợp lý, là mình có thể bỏ được một trong hai cái ống stack này và dồn cái ống stack chính sang bên này, kết nối ở bên trái hoặc bên phải. Thì thực ra cái này nó ở đây người ta demo và ý người ta chỉ là muốn nhấn mạnh rằng cái VBF nó rất là linh hoạt, nó có thể cho mình nhiều cái option khác nhau, mình hiểu không? Thực ra là mình chọn cái nào là do mình. Thì ở đây anh có show cái bản vẽ này cho cái bạn Tuấn là support engineer của anh ấy, bạn ấy có làm ra một cái calculation, thì bây giờ anh show cái bảng so sánh với ba cái option với nhau để anh em xem cái số liệu của nó nhé. Okay, Paul, thank you. So okay, before I move to my past, do you want Paulo to talk about some reference project or not? What he's done with VBF system. You want to? Yeah, I can share very quickly a couple of references just to show that we are not new with this kind of project and with this kind of system, because we are
a company with more than 30 years of experience around the world, and we install a lot of ventilation branch fitting solution systems. Let me share very quickly the presentation again, but just few minutes of your time more. Anh Paulo, anh xin vài phút để anh chia sẻ một vài cái reference của cái bên đó họ đã làm ở một số những dự án lớn ở trên thế giới. Yeah. Okay, can you see the presentation? Yes. Okay, so this is an important reference here in Italy, but just move on your market. So in the Asia, Southern Asia, here we install in Australia our ventilation branch fitting for this tower of 60-story building, and also in Manila, so in Philippines, we install our ventilation branch fitting here. Still Manila, since Philippines, in Quezon City, we install our ventilation branch fitting in these three towers of 38 stories, and also in Pune, India, we install on these circular towers our ventilation branch fitting. And another important reference is the Altair Tower in Colombo, where we installed the ventilation branch fitting. And thanks to our help, to the consultant, we have them in configure the waste system due to this slope, because as you can see, at this point, the stack had offset due to the slope of one of the tower, and so we support them in the developing phase and find the best solution. One second. So cái dự án lúc nãy á, thì thực ra cái thiết kế nó rất là đặc biệt, tức là nó giật như vậy. Thì họ cũng đưa ra được cái giải pháp thực ra họ thắng được cái thiết kế là giật cấp dự án này nhờ cái đó. Cái thiết kế là giật cấp ra. Okay, Paulo. Please, Paulo, continue. Okay. Yep. Another important reference is the Primavera Tower in Melbourne, which is the highest tower of Australia, where we install our ventilation branch fitting. And the most important one is the Icon-Siam Tower in Bangkok. Two prestigious towers, one of 72 stories, the other one of 52 stories, where we install our ventilation branch fitting for the waste system. Yep. Okay, and this was the last one. And if you need any more information about this topic, you can find here our contact. You just have to scan the QR code and you will receive on your mobile device my contact and Michele's contact for further questions. Cái này anh em có câu hỏi gì thì cứ có thể cứ liên lạc để được giải đáp. Ngoài ra thì thực ra bên mình ấy thì cũng không dám hứa 100%, nhưng mà đối với những cái giải pháp như này thì ví dụ như mà đối với khi mà chủ đầu tư mà chắc chắn là ví dụ như là ứng dụng thì thực ra bên mình cũng sẽ phối hợp cùng với nhà máy để có thể làm một vài cái chuyến thăm viếng, ví dụ như là thăm công trình hay là thăm nhà máy để cho những cái một hai cái chủ chốt thì có thể là mình sẽ đích một sự thị cái này. Hiện tại thực tế mình đã làm một cái dự án là cái Riviera Hotel ở Cam Ranh nhé, là cái đó là bên mình đã hoàn thành xong toàn bộ thiết kế và chủ đầu tư cũng đưa thẩm định, nhà bách khoa thẩm định ấy. Thì họ thẩm định hiệu quả cũng rất là tốt, mà cái đó là nó chạy nhưng nó lại đang nó gọi là nó bị Covid, nó có cái chậm chút xíu. Nhưng mà cái dự án, cái sản phẩm này thì nó là giải pháp này nó đã được ứng dụng ở Việt Nam đấy, cái công trình Kinh Đầm 1 đó, và nó ứng dụng như cái đấy, nó dùng bằng HDPE. Okay, but now I will come back to show the table of comparison. Venice has just worked out for some figure just to compare between the three options. So I show the here for you. Okay. Cái này Paulo, I think I will speak in Vietnamese so they can. Yeah, no problem. Okay. Don't worry. Thì bây giờ mình có bên mình Tuấn, bạn ấy có làm một cái thống kê về cái
Ok, thì mọi người bạn có làm cái thống kê, mọi người có nhìn thấy cái màn hình của mình nhá? Mọi người thấy cái màn hình của mình không? Có anh ơi. Thì Tuấn nó có làm thống kê cái bảng so sánh giữa ba cái option ở đây. Một cái này là cái traditional option đây, và cái này là cái option thứ nhất, option thứ hai và option thứ ba. Thì thứ nhất là anh em thấy là đối với cái số lượng cái trục đứng thì với cái option traditional nó cần 4, thì trong cái đó ba cái option còn lại nó chỉ giảm xuống có 1 thôi. Về cái khối lượng ống thì ví dụ cái traditional option traditional là mình cần tới 24 mét, và đối với các option còn lại mình giảm được khoảng một nửa. Nhưng mà đặc biệt là cái giảm nó nằm ở cái ống 110 là cái ống mà nhiều tiền nhất nhá. Ok nhá. Đây là số lượng ống giảm được một nửa. Ở đây là các cái phụ kiện, thì ví dụ cái số lượng phụ kiện của cái option traditional nó đang là 32, thì đối với cái phụ kiện ở cái option nói chung cái phụ kiện thì nó không giảm được nhiều lắm ha, nó giảm được không nhiều lắm rồi. Mà cái này á, là cái bracket thì ví dụ ở cái option traditional nó là 16, thì đối với option này nó khoảng chừng 14 hoặc 12, nó có giảm đáng kể rồi. Cái này là cái đầu, đặc biệt là cái phần gọi là cái floor area đó, cái mà cái khoảng không gian của cái khâu kỹ thuật đó, thì ở đây á, nó có nhiều cái option, nhưng mà mình thì mình cũng thấy là mình chỉ soi mưa, mình cũng thấy là có thể cái option thứ ba này á, có thể nó sẽ khả thi với mọi người. Thì á, nếu mình đo ở ba cái option này, cái khoảng không gian nó cũng khoảng giảm tương tự, nhưng mà ở đây nhá, mình chỉ đưa ra cái so sánh ở option thứ ba này á, thì đối với cái mặt bằng nó giảm được khoảng 0.83 mét vuông nhé, 0.83 mét vuông đó. Còn á, và nếu như một khi mà option thứ ba mình như vậy thì nguyên cái bức tường đó, giả sử như vậy nguyên cái bức tường đó mình bỏ đi được á, thì mình cũng giảm được khoảng chừng 5 mét vuông là cái bức tường, cái phần chi phí và nhân công và cái vật liệu xây dựng cho cái bức tường đó. Đấy. Thì nếu như mình sử dụng option thứ ba thì thay vì cái pool mình từ 16 mình giảm xuống được 12, cái không gian mình giảm được khoảng 0.83 mét vuông, và cái bức mình làm nguyên được một cái bức tường là khoảng trong 5 mét vuông đó. Mình không biết cái này nó bao nhiêu tiền rồi. Cái fitting mình giảm từ 32 xuống còn 22, và cái ống ấy thì mình giảm được khoảng chừng một nửa. Thì đó là cái so sánh sơ bộ, cái tính toán sơ bộ của cái ba cái option này. Thì cái này mình sẽ gửi cho anh em xem. Đối với mấy cái option này thì cái nó cũng tương tự thôi, nó tương tự đó. Thì không biết là ở công trình của mình ấy, thì mình có thể ứng dụng được cho cái option nào nó phù hợp, thì không biết là mình có nhận định gì không? Theo em thì option 3 là phương án mà khả thi nhất ở Wing này ấy. Tuy nhiên là cái tính toán Tuấn tính 4 ống, có nghĩa là mình đang tính là mỗi hệ là đi 2 ống, và một ống thoát sàn thoát nước xám riêng, một thoát phân riêng, đúng không? Cái của em đang là mấy ống? Của em là 2 ống thôi. Của em là hệ 1 ống. Của em là đã gom ống rồi đúng không? Đúng rồi. Tức là cái hệ bình thường là 3 ống, nhưng mà cái thiết kế cây như bình thường là nếu mà 3 ống thì nó của em phải là 6, còn của em thực tại em đang là gom rồi, có nghĩa là 2 ống đúng không? Vâng. Bộ vệ sinh là một ống thoát gom, một thoát phân và thoát nước thải là vào một ống thoát thông hơi đúng không? Vâng. Vậy thì cái này đã giảm rồi, nhưng mà nếu như dùng cái VVF thì chỉ một ống thôi. Thay vì em đang dùng 4 ống như cái option kia thì là em chỉ dùng một ống thôi. Còn nếu mà em đi cái option là 3 ống thì có nghĩa là 6 ống đấy em giảm vào một ống. Còn có những khu vực không gian mà chẳng may mà em ví dụ có cái bếp chẳng hạn, thì ví dụ nó có thể là kết nối luôn, nó có thể kết nối luôn mình hiểu. Đấy, thì nó cho phép kết nối 33 cái apartment. Ok, thì về phía bên cá nhân bên em cũng như bên gọi là đứng về phương diện chủ tư, thì cái phương án này nó tương đối lợi về mặt nguyên vật liệu và cái không gian. Thì cái không gian đây nó tương đối là quan trọng đối với khách sạn Wing, bởi vì là hiện tại ấy, trong một số trường hợp ấy là cái dầm của các tầng ấy, thì cái phần kết cấu nó sẽ phải lấn ở hành lang, nó phải lấn vào trong cái riser này một chút, để nó cái riser có thể nếu mà có thể hẹp lại được ấy, thì nó sẽ dùng cái không gian đấy để cho phần kết cấu được nhiều hơn. Đấy. Thì cũng đấy là một phần để anh em tính toán gọi là
trong quá trình thiết kế thì tiết kiệm được không gian nó sẽ tốt. Còn cái diện tích phòng thì cũng không quan trọng nữa, bởi vì là với cái phòng 16 m² và 25 m² tiêu chuẩn này thì cái diện tích riser nó sẽ thế. Tuy nhiên diện tích thực tế cho riser mà giữa cái khoảng không cho ống kỹ thuật chạy và cái phần còn lại để dành cho kết cấu thì nhiều khi nó cũng phải tính toán kỹ. Thì cái này em thấy nó tương đối là có lợi. Thế còn đương nhiên là về phía chủ tư thì cũng hỏi là cái phương án này ngoài những cái lợi này thì nó có những cái nhược điểm gì về mặt về mặt nguyên vật liệu nhập, rồi giá thành, rồi thời gian nhập, rồi cái thay thế, rồi cái support cho nhà thầu khi lắp đặt. Biện pháp thi công thì theo như chủ quan các anh nói thì biện pháp thi công là nhanh hơn và ít công hơn. Đấy, tuy nhiên là cái này nhà thầu người ta lắp đặt thì giả sử như khi lắp đặt về mặt lý thuyết thì nó sẽ nhanh và nó dễ. Tuy nhiên trong quá trình sử dụng nó có thể nó bị tuột ra, hay nó bị cái mối nối khớp nối nó có thể bị rơi ra hay không. Vì cái này mình dùng là có dùng keo không hay là mình dùng bằng gioăng. Đấy là những cái câu hỏi về phía em. Thì ngoài cái mà lợi ích về kinh tế như lúc nãy mình sâu cho mình ấy, thì mình cũng nhắc lại là đối hệ thống này á, nó có những cái lợi ích, ví dụ như nó giảm được cái áp suất trong cái hệ thống, nó tăng được cái và đồng thời nó sẽ giảm được cái hiện tượng là cái khí nó tản ngược. Đấy, và đặc biệt một số ở công trình ấy thì mình theo dõi về công trình này của mình thì có thể cái số phòng nó không nhiều lắm, thì cái size ống nó 110 là nó đủ rồi. Nhưng một số cái công trình nếu mà cái số phòng nó công trình mà cái số phòng nó lớn, high rise building ấy, thì ở những khu vực tầng dưới có thể là cái size ống bình thường nó có thể mình xài lên tới 160 là bao nhiêu đấy, thì hoặc là cái tầng basement đó, mình xài có một số cái giá như cái VVA của mình là mình xài tới 250, thì đối với khi mình xài cái VVF này thì mình giảm xuống còn 200 thôi, thì nó giảm khá nhiều ở khu vực đó. Tức là cái chương trình của mình nó đến như thế nào đó, thì mình giảm, mình có cái lợi ích đó. Tức là mình cái này ở dự án Nexus thì chắc chắn là sẽ có, bởi vì là khi mà cái ống gom ấy, cái ống gom đi cùng ấy, nó sẽ to. Cái này nó sẽ giảm cái hiện tượng mà cái nó đẩy ngược cái khí vào trong cái trong nhà vệ sinh, và nó mất nước của cái con thỏ đấy. Mình nói là một số những cái ứng dụng của nó, và thực sự nó cũng giảm cái góp phần nó giảm cái âm thanh, là vì mỗi một cái đó nó giống như một cái giảm tốc. Thì còn về cái việc mà mình hỏi về cái lắp đặt á, thì thực ra cái hệ thống cốt fit này á, mọi người đang có cảm giác là nếu mà dùng cái cốt fit nó mong manh và nó rất dễ bị bung ra. Nhưng mà phải nói thật với mình là bên mình làm á, cái cốt fit này nếu mà lắp vô, nếu mà lắp đúng kỹ thuật ấy, thì thậm chí ở đứng mình có thể cho người đu lên nó không có vấn đề gì cả. Đó. Và khi mà lắp vô rồi ấy, nếu mà để mà tháo ra cũng kể cả một vấn đề mà phải có chủ đích nó mới có thể tháo được, rất là chắc chắn. Bên mình làm á, một số cái dự án thì ngay cái ngôi nhỏ ở ngoài đó mọi người có thể xem, nhưng mà nếu như cái trụ đứng đó mà người ta có thể đu lên đó, nó không có ảnh hưởng gì hết trơn á, lắp đúng cái kỹ thuật nó nhẹ, nó rất là chắc chắn, chứ nó không có cảm giác như mình là răng cốt fit nó có thể bùng các cái đó đâu, rất là chắc chắn. Đấy. Thế thì anh trước quay trở lại hỏi chuyên gia xem là cái này nó có cái gọi là cái gì, cái nhược điểm gì, để anh dành cái câu hỏi này cho bên chỗ Paulo. Hi Paulo. Hello. Yes, Paulo. Question. Mr. Bing have a question. Besides the advantage, so do we have any disadvantage when using this application? Using the what is the advantage? Using the ventilation branch fitting. Yeah, ventilation branch fitting. What is the disadvantage? Well, it's depending on the building, but in general, the ventilation branch fitting is a solution to solve some disadvantage of a traditional system. I don't see any technical disadvantage on the ventilation branch fitting. Maybe it's better if we focus for a disadvantage. Maybe it's the price that is different from a traditional fitting. Thinking about the price, it is a discussion that Mr. Kun should carry exactly. on. But if we speak about technical, that is something about the project. I mean, VPF solution, as Paolo told, is not a standard system. It is a solution that we bring to optimize the system. So an existing system
becomes optimized by the ventilation branch fitting. During this presentation, Paolo showed you that you can reach different advantages using the ventilation branch fitting. Maybe not all together, but is, as we can say, is like an investment. Just to relink to the discussion of price, is an investment because you spend money for having the ventilation branch fitting, but you are earning money because you're saving space, so you have larger apartments to sell. You are buying a material that is more resistant to the high temperature instead of PVC. So instead of rebuilding the waste system every 5 years, you can do it every 15, every 20. So it's a self-repaying system from this point of view. So there is no only one answer to which is the advantage. It depends also on the project. Okay. Mike. So hello, Bing. I just want to answer the question. I just want to spend a few minutes just because to show you a comparison between the normal traditional UPVC and cast iron with insulation compared to the PP low noise system. Actually, we have a full presentation about this subject, but because the time is very limited. So now today I just only show the summarization of this. Yeah. Okay, này đang trình bày hả? Ok. Thì mọi người có nhìn thấy cái màn hình của anh không nhỉ? Hello, Bình có nhìn thấy cái màn hình của mình không nhỉ? Anh ơi. Rồi, ok. Mình nói tiếng Việt thôi. Sorry, Paulo and Mike. I just talk about Vietnamese, okay? No problem. Cái này mình có làm một cái summary về cái so sánh giữa cái hệ thống put fit, PP low noise put fit ấy, và cái UPVC và cái cast iron thì nó có một vài những cái lượng điểm cơ bản đó. Thì ví dụ như cái dự án mà Wing Hotel ở ngoài Đà Nẵng ấy, là lúc đầu là cái design của nó là bằng UPVC và cái final cái gói thầu đấy nó cũng bằng UPVC. Thì bọn mình có chuyển sang cái là bằng cái ống giảm âm, thế nhưng mà cái hệ đấy nó vẫn không dùng cái này và nó dùng là 4 ống như cái hiện tại. Đấy, thì không biết về cái ngân sách thì nó ở mức độ như nào, nhưng mà nhà thầu có thể với chủ đầu tư có thể đánh giá. Nhưng mà đấy mình chỉ so sánh về cái vật liệu, về cái PP và cái UPVC đó thì nó có mấy cái khác điểm như này. Nhất là về cái giảm âm ấy, thì nếu như chúng ta thấy rằng cái UPVC thì gần như là nó không có cái tiêu chuẩn, cho nên là nó rất khó để xác định cho một cái brand và một cái nó để các cái âm thanh nó là bao nhiêu. Còn nếu mà cái ông cast iron á, thì nếu như theo cái mình xem cái catalog của cái cast iron, cái Lacker là cái thương hiệu rất là nổi tiếng ở bên Đức á, thì nếu như mình đo ở cái 2 lít trên giây và cái theo cái tiêu chuẩn EN 1 test theo tiêu chuẩn EN 14366 á, thì cái này là 19 decibel, thì mình có thể mình gửi cái reference cho mọi người để người xem. Thì đối với cái PP low noise của Valsir thì họ có cái giải lựa chọn từ 6 cho đến 17 decibel, tức là từ nó có 17 decibel này, rồi nó có 16 decibel này, rồi nó có 12 decibel và tối đa nó là 6 decibel. Tại vì đối với một cái công trình thì cái phần nhu cầu giảm âm nó tùy vào khu vực. Ví dụ văn phòng nó sẽ cần ít hơn, nhưng mà cái phòng khách hoặc vì cái khách sạn có thể nó cần nhiều hơn, hoặc là với những cái dạng thiết kế mà nó có nhu cầu là cái thì có thể là cái ống nó nằm trong cái hộp kỹ thuật và cái nhà vệ sinh nó nằm trên nhà vệ sinh thì nó gần như nó không có đòi hỏi nhiều. Nhưng mà ví dụ nó có những cái thiết kế nó đặc biệt, giả sử như bị bẻ cái trục á, mà cái đến cho không mà cái ống ngang nó đi xuyên vào trong không gian phòng khách hay phòng ngủ á, thì lúc đó nó sẽ đòi hỏi một cái độ giảm âm rất là tối ưu. Thì có thể Valsir nó có tới cái 6 decibel, tức là người ta từ tối cao nhất là 17 decibel và thấp nhất là 6 decibel, nó có 4 cái giải option như vậy. Rồi. Cái tiếp theo là cái về cái khả năng chịu nhiệt độ ấy, thì đối với cast iron thì nó chịu nhiệt rất là tốt, và nhưng mà UPVC thì 50 độ C là bắt đầu nó sẽ có cái biến dạng, và cái 70 độ maximum là 70 độ C thôi. Và đặc biệt là nếu mà dùng keo thì đối với cái nhiệt độ cao thì thực sự nó thay đổi nóng lạnh thì nó không có tốt. Còn đối với cái ống PP Push Fit này thì toàn bộ hệ thống của họ design ấy là ở cái mức độ là 95 độ C, là cho nên nó có thể sử dụng cho cái khu vực kitchen và cái khu vực máy giặt là công nghiệp và bình thường. Đó.
Và đặc biệt là một cái phân tích nữa là khi đối với do cái UVC nó sử dụng cái răng á, cho nên là khi mà nó ống nó giãn nở nó có thể được phép xê dịch cho nên nó không có bị cong vóng, nó không ảnh hưởng. Còn riêng đối với UVC này nó là fixed, cho nên khi nó giãn nở thì nó sẽ làm cho cong cái ống nó lại, đấy là cái nhược điểm. Rồi tiếp theo là về cái khả năng chịu hóa chất ấy, thì ống gang là ở những cái khu vực mà mình cắt mối nối ra là nó sẽ bị ăn mòn, nó không khả năng chịu được hóa chất. Và cái ống ống UVC và PP thì nó có khả năng chịu hóa chất, nhưng mà cái PP thì nó có khả năng chịu hóa chất có vẻ như là tốt hơn cái UPVC, là nó khoảng từ 2 đến 12, cho nên cái này có thể ứng dụng cho các khu vực ví dụ như là bệnh viện hay đến khu vực industry là ok. Cái service line thì thường á, đối với cái ống cast iron ấy thì thực ra mình có tham khảo thì đối với các iron đặc biệt là ví dụ cái công trình như vô Sài Gòn ấy là cách trước đây 25 năm á, chưa đến 25 năm thì người ta đã lắp đặt cái ống gang hồi đó là ống gang á, của Mỹ, nhưng mà bây giờ là cách đây 2-3 năm á, là mình đã thay thế lại, tức là phải tháo toàn bộ cái hệ thống ra và thay bằng cái hệ thống mới là ống PP lâu noise đó ở khách sạn Sài Gòn, như vô Sài Gòn thì chưa được 25 năm là cái ống gang nó đã phải thay thế rồi. Còn đối với cái ống UPVC mà UPVC thực ra nó rất là bền, nhưng mà cái hạn chế của nó là cái glue cái keo á, thì đối với nếu cái dạng UPVC mà glue thì thường là cái tuổi thọ của nó có thể là đâu đó, cái này mình không có tài liệu chính thức nhưng mà đâu đó theo cái nhận định của một số cái người chuyên môn thì họ đánh giá là khoảng trong vòng 15 năm có thể nó không làm nữa. Còn đối với hệ thống PP Footfit thì cái tiêu chuẩn hệ thống của nó được test và được thiết kế và được test lên tới 50 năm. 50 năm. Rồi về cái scale hiện tượng đóng cặn thì mọi người rất là dễ dàng thấy rằng là cái ống cast iron nó bị đóng cặn, nhưng mà cái PP và cái UPVC nó không bị đóng cặn, đúng không? Cái thứ ba nữa là cái leak, cái gọi là cái leak proof thì thực ra đó là nó có đòi hỏi đối với cái PP lâu nói á, thì đặc biệt mà công trình của mình cũng đang test ở ngoài Đà Nẵng á, là nếu như mình lắp vào đúng cách ấy, thì thực ra là gần như là nó có thể là không có bị rò rỉ 100% là không có bị rò rỉ đó. Tất nhiên nó còn đòi hỏi một số cái kỹ thuật trong cái quá trình lắp đặt. Thực ra ví dụ cái công trình Đà Nẵng của bên mình là nó thật là trong cái giai đoạn này các bạn đang lắp đặt nhưng mà nó bị dịch cho nên là cái người của mình là cũng không có bay ra được Đà Nẵng để làm công tác hướng dẫn, nhưng mà anh em làm ở đó thì nó cũng ok, nó vẫn tốt đó, nó vẫn tốt, không có vấn đề gì cả, mình cũng chưa thấy kêu ca cái gì cả. Nó có 1-2 cái điểm nhỏ thì nó là do họ chưa có, thì mình có recommend từ xa thì họ đã xử lý được đó. Okay. Cái thứ tư là cái installation đấy, thì nếu xét về mặt thời gian á, thì cái lắp đặt cái ống bằng cái Footfit này nó sẽ nhanh hơn so với UPVC và ống gang khoảng chừng 2 đến 3 lần, nó khá là nhanh. Tuy nhiên đối với như 1-2 cái vài cái WC ban đầu là người thợ người ta sẽ lắp chậm, nhưng mà khi người ta quen tay rồi thì nó khá là nhanh rồi. Cái environment á, ok thì cái này nó là cái giải pháp nó nếu mà cái UVC mà bị cháy mà nó cũng sinh cái toxic, nhưng mà đối với cái PP thì nó không có cái sinh cái toxic, và cái này sản phẩm bên mình có là sản phẩm xanh và bên mình có chứng chỉ nhận xanh luôn, có loại sản phẩm chứng nhận xanh luôn. Rồi cái elastic and impact resistant thì bên này nó có làm một cái test là người ta thả cái quả là bóng bằng kim loại ấy, từ trên độ cao 5 mét thì tất cả cast iron hay là UPVC là đều bị break ra, nhưng mà đối với 4 cái loại sản phẩm của PP lâu nói thì nó không có bị break, và nó chỉ có thể là cái loại ấy mà khi mà mình một cái lực tối đa tác động lên đến đó thì nó sẽ làm móp cái ống, nhưng mà nó lại đàn hồi trở lại bình thường chứ nó không bị bể, nó không bị bể đó. Và đặc biệt là do nó dùng cái rong cao su cho nên với tòa nhà cao tầng là khi mà giả sử khi động đất chẳng hạn thì cái rong đấy nó cho phép dịch chuyển, nó không có bị bẻ gãy. Còn vật liệu như UPVC là nó là vật liệu giòn, nó có thể bị bẻ gãy rồi. Cái thứ tư nó là gọi là adaptability thì thực ra ở công trình nó có nhiều cái ví dụ mình cái này xong nhỉ, ví dụ nhiều khi mình phải điều chỉnh thì ví dụ nếu mà cái UPVC khi mình lắp vô mà mình bị sai là mình tháo ra là mình phải cắt bỏ. Còn đối với Footfit mình có thể lắp sai, mình tháo ra mình mang đến chỗ khác mình lắp, hoặc mình lắp lại, nó không có vấn đề gì hết trơn đấy. Và mình có thể ví dụ khi quá trình mà mình sau này mình sửa chữa hay mình điều chỉnh thiết kế chẳng hạn thì mình hoàn toàn có thể tháo ra cái đó và mình sử dụng lại như bình thường.
chứ không có vấn đề gì. Ở đây mình không có recommend là mình sẽ đem một cái sản phẩm nó cũ từ một công trình để sang một công trình khác lắp được, nhưng mà giả sử trong một cái công trình mà mình có thể thay đổi thiết kế, mình có thể thì mình vẫn có thể sử dụng cái sản phẩm đó để lắp đặt, nó không có hủy. Cho nên á, là đối với cái hệ này á, là cái mà gọi là cái thao hụt về cái fitting nó gần như bằng không. Đó, thì đấy là mình nhận cái phản ánh từ công trường. UPVC bị hao hụt fitting rất là nhiều, nhưng mà PP thì gần như là không bị hao hụt cái nào chứ, bởi vì nó không có, nó có thể tháo ra lắp vô bình thường. Rồi, cái cuối cùng là cái gọi là cái feature, cái feature. Rồi, cái cuối cùng là cái gọi là cái feature, cái feature thì như này, ví dụ như là cái ứng dụng như là T-Trap hay là những cái gì đó, hay là VPS system ấy, thì có thể nó sẽ chưa available đối với cái hệ thống cast iron hoặc là cái UPVC, nó không có phổ biến. Nhưng mà đối với cái hệ thống PP thì do nó là cái sản phẩm trong tương lai á, cho nên sản phẩm tương lai á, cho nên là nó có đầy đủ tất cả các ứng dụng BIM, RVIC hay là T-Trap hay là VPS everything, thì là nó đều có thể có sẵn như thế nào, và Valsir nó có sẵn sàng luôn, cho nên nó sẵn sàng cho tất cả các ứng dụng. Và cho các ứng dụng thì trong một cái mình có một cái chuẩn bị một cái phần gọi là để nói về cái so sánh tại sao mình nên dùng cái thuốc thông, cái T-Trap, bởi vì hiện nay là cái người ta khuyến cáo là nên dùng cái T-Trap thay vì con thỏ, nhưng cái thời gian hôm nay thì nó không cho phép, thì có thể là lần sau nếu có thời gian thì mình sẽ chia sẻ tài liệu qua cho anh em tham khảo đó. Thì đó là một vài những cái tóm tắt về cái overall giữa cái việc mà mình sử dụng cái hệ thống UPVC lắp bằng cách âm và cái cast iron so với lại cái Pepperoni. Mình nói về cái giá thành ấy, thì thực sự là cast iron giá nó rất là mắc. Nói chung là giá cả cast iron thì mình nghĩ là gần như hiện nay là các công trình mua xài nhiều, nhiều một vài công trình họ design nhưng mà mình họ final là mình đổi sang Pepperoni ấy. Còn cái UPVC thì thực ra như thế này, UPVC installation là nó có mỗi một cái nơi người ta design một cái tender khác nhau, nhưng mà thường là mình dùng cái UPVC và nếu mà để nó đảm bảo cái độ giảm âm thì mình thường phải dùng cái lớp bọc cách âm nó khoảng 4 đến 5 cm với cái trọng lượng rock wool là khoảng 120 kg trên mét khối. Và để cho đảm bảo cái độ bền thì thực ra bên ngoài nó phải dùng cái lớp nhôm nó mới đảm bảo. Thì thực sự với cái vật liệu như vậy á, nếu mà vật liệu chuẩn nó thực sự rất là mắc luôn, nó rất là mắc luôn. Còn nếu mà mình dùng các vật liệu rẻ tiền sản xuất địa phương á, nó chỉ là cái lớp keo vào bên ngoài thì mình sợ cái tuổi thọ nó sẽ không bền đó, nó không bền, và đôi khi nó cũng ảnh hưởng đến môi trường và nó mất cái không gian thiết kế đấy. Thì đấy là một vài những cái tóm tắt về cái lợi ích của cái phần mà Pepperoni so với lại việc mình sử dụng các cái vật liệu truyền thống đó. Ok, thì cái phần trình bày của mình thì tới đây là hết. Thì không biết anh em có ai có câu hỏi gì không? Hello Bình, hello mọi người. Em hỏi rồi, bây giờ xem anh em tư vấn có gì về kỹ thuật hay là về bất cứ câu hỏi nào có muốn hỏi về bên anh thì đưa lên thôi. Hello. Có ai có câu hỏi gì không nhỉ? Ok Bình ơi, bên anh ấy thì ở ngoài Hà Nội anh cũng có chỗ, tại vì bên mình là cũng có một cái team thiết kế, ở trong này thì mình có support engineer. Cái bên này là nếu anh em có cái yêu cầu support nào á, kể cả về giải thích hay là về sản phẩm everything á, thì mình sẽ hoặc là mình cần vẽ, cần tư vấn ấy, thì thứ nhất là mình có luôn sẵn sàng là kết nối trực tiếp với lại bên chuyên gia nếu cần thiết, hoặc là cái team ở đây của mình thì ở khi nào nếu mình support là mình sẽ support đấy. Thế thì ngoài support thì ngoài ra cái này ấy, thì mình có một vài cái chủ đề khác, ví dụ như là về cái T-Trap hay là một số cái sản phẩm khác, thì không biết là mình có hôm sau thì nếu mình có thời gian thì anh sẽ làm thêm một buổi nữa về cái chủ đề về một số những cái sản phẩm khác liên quan với lại là hai nữa là về một số những cái sản phẩm khác liên quan với lại là hai nữa là cái ứng dụng cái fitting về cái T-Trap ấy, thì có thể là buổi sau thì có biết ý về thế nào. Thực ra thì hôm nay những cái này thực ra bên em quan tâm những cái này nó sản phẩm nó có thể ứng dụng thực tế, nhưng mà nó có mang nhiều lợi ích cho dự án. Vì với tiến tới thì chủ tư cũng mong muốn là vừa tiết kiệm được không gian, thời gian thì là chi phí, và tiết kiệm trực tiếp về chi phí về ví dụ như tiết kiệm vật tư vật liệu. Thế sau cái buổi này ấy, thì anh em
kiểm tra và phản hồi lại qua cho mình xem là những cái dự án tới này mà bên anh em đang thiết kế thì có thể ứng dụng được cái ống giảm âm này được hay không. Bởi vì với quan điểm mình thì cái ống giảm âm nó hợp lý ở cái wing này, ở chỗ nó tiết kiệm được không gian như nói rồi, với hai là thay cho ống PVC và cái bảo ôn ấy, thì nó nếu tính cả tổng vật liệu, nguyên vật liệu và cái không gian mà đi trên trần, mỗi lần mà chuyển ống ấy thì mình có thể tiết kiệm được không gian trên trần nữa, thì cũng là một cái đáng để nghiên cứu. Nên anh em cứ xem xét, có gì báo lại với mình. Còn nếu mà cần thông tin gì sâu thêm về mặt technical ấy, kỹ thuật thì có thể liên hệ trực tiếp với anh Trung với anh em bên hãng Valsir này nhé. Ok, các cái tài liệu ấy thì có thể liên quan thì mình sẽ gửi qua email cho anh em để tham khảo thêm nhé. Với lại bên mình thì đang làm, thực ra bên mình làm rất nhiều cái dự án về lâu noi. Mình làm hiện tại mình làm ở gần 10 cái, ở trong cả Hà Nội cũng có, miền Trung cũng có, miền Nam cũng có. Cho nên anh em nếu ai có nhu cầu tham khảo hay cần giới thiệu sản phẩm everything thì mình có thêm Hà Nội, Sài Gòn cũng có stock everything đó để cho có thể giới thiệu sẵn sàng cho anh em. Bên mình ngoài cái sản phẩm này ra thì mình cũng có sản phẩm ống cấp, và nó có nhiều cái hệ nó có nhiều cái hệ như thoát mưa hay là HDPE hay là ống quét hay là CPVC hay cái gì đó, thì mình có đầy đủ cái giải sản phẩm cấp và thoát trong công trình. Thì ok, thì không biết là có ai có câu hỏi gì không thì có thể là mình sẽ kết thúc cái buổi video ở đây, và mình sẽ sau đó thì mình có ai có câu hỏi gì thì mình cũng có thể hỏi qua email được. Vâng. Okay, Paulo and Michelle. So I think we can finish our presentation today here, and I just received the comment from Mr. Bing from the client, the owner. They recommend they can see the advantage of this application VBF system and also with the PP Illinois compared to the traditional material. So they will, take some time for the consultant to study, and for any question or something it need any help, so they will come back to us, and I will send our document by the email and for everyone to take a look. Yeah, sure, no problem. For our contacts, feel free to get in touch with us or with Mr. Trung directly. He's our referent in Vietnam, so speaking with him is like speaking with Valsir, no problem. We are at your full disposal, and we thank you for giving us your time. And take care, wear the mask, and don't be silly that COVID is running. Okay, thank you, Michelle and Paulo. So thank you. Welcome. Thank you again for your time. Thank you, everyone, to participate in this presentation, and thank you for your time. Okay. Cảm ơn mình nha. Cảm ơn mình. Okay. Bye Bye bye. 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 Stay safe. Thank you. See you. Okay. Tấn, cái này hình như nó bị mất cái ghiêng mà Tấn giữa chừng. Em có đấy rồi. Chắc là bạn nộp em có, còn nhưng mà